Hang động này nó rất là huyền bí. Tương truyền từ thời mà tổng trấn Mạc Thiên Tích, ông đã cho những người lính thuộc hàng can đảm xuống thám thính cái hang động này. Những người lính khi mà đi xuống hang động, càng đi càng xa càng sâu, bên dưới có những cái luồng nước ngầm nó chảy ở bên dưới. Và đi sâu hơn nữa, những người lính này đã nghe được cái âm thanh của tiếng sóng vỗ. Họ sợ hãi quay trở lên và họ thuật lại câu chuyện này cho tổng trấn Mạc Thiên Tích nghe. Người thời xưa họ cho rằng đây là một cái hang động không đáy và nó ăn dần ra về phía biển. Sau này thì có nhiều người hiếu kỳ ở xứ Hà Tiên đó, họ đã dùng một quả dừa đánh dấu và ném xuống cái hang động này. Quả dừa này nó theo những cái mạch nước ngầm và cuối cùng người ta đã nhặt được cái quả dừa này ở phía biển của Mũi Nai của Hà Tiên, tức là cái vị trí cách đây khoảng hơn 3 km đó quý vị. Từ thành phố Hà Tiên, một chiều mưa xin gửi lời chào đến tất cả quý vị. Chúc cho quý vị được mạnh giỏi. Thưa quý vị, nằm trong Hà Tiên thập cảnh Vịnh, Thạch Động sẽ là một nơi mà chúng ta không thể bỏ qua khi mà thăm Hà Tiên. Trong Hà Tiên thập cảnh Vịnh, Thạch Động có tên chữ là Thạch Động Thôn Vân, có nghĩa là đá nuốt mây hay là hang động chạm mây. Đây là một khối đá vôi dựng đứng nằm kế bên trục đường quốc lộ 80, cách thành phố Hà Tiên khoảng 4 km. Và từ ngay chỗ Thạch Động ra lại ngay chỗ biên giới giữa giáp với Campuchia chỉ khoảng 3 km. Thạch Động là nơi có nhiều câu chuyện huyền bí với những hang động kỳ lạ. Thạch Động cũng là nơi xuất phát cái giai thoại Thạch Sanh của công chúa Quỳnh Nga. Và Thạch Động cũng là nơi chứa đựng ký ức đau thương trong cuộc chiến tranh biên giới Tây Nam. Bây giờ xin mời tất cả quý vị cùng tôi, chúng ta sẽ thám hiểm Thạch Động. Có thêm một góc nhìn khác tôi muốn giới thiệu đến quý vị. Khi mà chúng ta đứng từ phía ngay chỗ cửa khẩu Hà Tiên nhìn vào Thạch Động, ở lưng chừng Thạch Động có một khối đá. Và quý vị thấy khối đá này hình dạng của một gương mặt người đang nhìn ra phía quốc lộ 80. Rõ ràng đây là hình của một gương mặt người quý vị. Và ngay tại cổng chính đường lên Thạch Động, ở đây có một cái bia căm thù ở sát lề đường quý vị. Ở trên bia ghi là vào ngày 14 tháng 3 năm 1978, tại xã Mỹ Đức, bọn diệt chủng Pol Pot đã tàn sát là 130 người. Như vậy là trong cái tư liệu lịch sử nói rằng giai đoạn này Pol Pot nó tấn công sang khu vực biên giới Hà Tiên và nó chiếm đóng ở khu vực đồi Bà Lý, tức là khu vực chùa Xà Xía mà tôi đã có quay một cái video cho quý vị xem trước đây đó. Ngày nay ở đây thì có một cái bia căm thù, một chứng tích chiến tranh đau thương trong cái thời kỳ mà chiến tranh biên giới Tây Nam đây quý vị. Bữa nay là cuối tuần á, cho nên là đông du khách lắm. Đứng từ dưới này chúng ta có thể thấy được chữ là Thạch Động Thôn Vân. Và bước lên độ cao khoảng 50 m là chúng ta đã đến ngay chỗ vị trí của hang động rồi. Theo các nhà địa chất họ nghiên cứu thì họ nói rằng đây là một cái khối đá vôi được hình thành từ kỷ Permi, tức là khoảng 250 triệu năm trước. Và cái đường kính của cái khối đá vôi này thì khoảng từ 45 cho đến 50 m. Và có độ cao là khoảng 100 m đổ lại so với mực nước biển. Và đá vôi ở Thạch Động là đây là cái trầm tích hóa học chứ không phải là có nguồn gốc từ cái trầm tích của sinh vật. Và cái loại đá này nó cùng loại với đá vôi ở cái vùng Kiên Lương, ở Kiên Giang và Campuchia cũng như là Thái Lan. Kế bên đường lên tôi thấy có một cái cổng tam quan và bên trong thì có 2 ngôi mộ. Và ở bên trên có một cái khối thạch nhũ, nó tạo thành một cái mái vòm. Bên dưới cái mái vòm đá này thì có các cái hốc nhỏ và tôi thấy là có chim bồ câu và chim sáo trú ngụ ở trong đây.
Bây giờ tôi sẽ bước vào để tìm hiểu kiến trúc ngay chỗ cổng tam quan này. Bên trong có 2 ngôi mộ và đề tự là chữ Hán. Bởi vì bên trong thạch động có ngôi chùa cổ, cho nên có thể đây là mộ của các cái vị sư họ tu ở trong ngôi chùa này. Bởi vì đây là địa hình đá, cho nên là có thể quan tài đặt ở ngay chỗ thềm đá và sau đó là xây tường bao quanh quan tài và tạo thành cái ngôi mộ. Đúng rồi quý vị, đây là mộ cũng như là nơi an nghỉ của các cái vị sư ở trong ngôi chùa cổ trong thạch động. Còn đây là những ghi chép trên ngôi mộ phía bên tay phải. Ở trên chữ Hán tôi không đọc được, nhưng mà ở bên dưới có ghi như thế này: Linh Sơn Tự, Lâm Tế Chánh Tôn, Tam Thập Cửu Thế, Tạ Thế Diện Húy Nguyễn, Thọ Thượng Chánh Hạ Quả Hòa Thượng. Ở bên dưới là 2 chữ tọa vị. Còn đây là những ký tự ở ngôi mộ phía bên tay trái. Ở bên trên cũng là chữ Hán, bên dưới ghi là Tiên Sơn Tự. Bên dưới là Lâm Tế Chánh Tôn Tứ Thập Thế, Trịnh Trấn, Lược Húy, Quảng Sĩ, Thượng Thiên Hạ, Học Đại Sư, Tọa Vị. Nét chữ này nó không rõ lắm quý vị, tôi đọc cũng hơi khó khăn, có khi là không chính xác, mong quý vị thông cảm. Đây là bối cảnh bên ngoài cổng tam quan, nơi tọa vị của 2 vị đại sư. Chính vì khối đá vôi nhô ra bên ngoài, nó vô tình tạo thành một cái hang, và chiều ngang nó khoảng hơn 3 mét và chiều sâu cũng tương tự, khoảng 3 mét đổ lại thưa quý vị. Ở bên trong cùng, ở giữa 2 ngôi mộ, tôi thấy có một bức tượng, chắc có lẽ đây là một trong 5 vị ngũ hành. Theo những cái tư liệu mà tôi tìm hiểu được trong sách Đại Nam Nhất Thống Chí, trong cái mục ghi về tỉnh Hà Tiên, và khi nói về tự quán thì có chép rằng chùa Bạch Vân, hay còn gọi là Bạch Vân Tự, ở núi Thạch Động, tức là núi Vân Sơn ở thôn Mỹ Đức, huyện Hà Châu, nguyên là do Phú Hộ Minh Hương Đoàn Tân lập ra năm Thiệu Trị thứ 7, tức là năm 1847, tuần phủ Phan Tông trùng tu. Như vậy là ngôi chùa mà được ghi chép đầu tiên nhất trong Thạch Động chính là chùa Bạch Vân. Ngoài ra cũng có thêm một cái tư liệu khác chép rằng kể từ năm 1790, có một vị hòa thượng người Minh Hương đến hang của Thạch Động để lập một cái am tu hành, và ông đặt tên là Bạch Vân Am. Sau này nhà sư đã giao lại cho đồ đệ là Bạch Vân Cư Sĩ. Và đến cuối thế kỷ 19 thì có một nhóm người Minh Hương đã đến trùng tu am xưa và thỉnh 2 nhà sư tới làm trụ trì ngôi chùa. Vị thứ nhất chính là Thích Chánh Quả, chưa biết là cái tên này viết đúng hay sai, tục danh là Lê Thế Duyên, sách viết là Duyên, quê ở Phú Yên, thuộc dòng Lâm Tế đời thứ 39, tức là cái vị trí, cái ngôi mộ tọa vị ở phía bên tay phải mà chúng ta vừa tham quan đó quý vị. Hòa thượng đã đặt tên cho ngôi chùa mới này là Linh Sơn Tự, giống như những gì mà ghi trên cái bia mộ lúc nãy mà chúng ta đã xem. Vị hòa thượng thứ hai là Thích Thiện Sĩ, thế danh là Trịnh Tấn Phước, người Bình Định, như vậy là thế danh là Tấn Phước nha quý vị, thuộc dòng Lâm Tế 40. Ngài đã tổ chức trùng tu và mở rộng ngôi chùa và đặt tên mới là Tiên Sơn Tự, và tên đó giữ cho đến ngày nay. Như vậy đó chính là cái vị trí tọa vị của ngôi mộ phía bên tay trái đó quý vị. Lúc nãy chúng ta đọc hơi nhầm một chút xíu, đó là thế danh của ngài là Trịnh Tấn Phước. Rồi, bây giờ chúng ta tiếp tục bước lên vị trí ngay chỗ hang động chính của Thạch Động nha quý vị. Trước cửa hang động tôi thấy có 2 bức tượng của Quan Thế Âm Bồ Tát. Ngày hôm nay thời tiết không đẹp lắm, không đủ ánh sáng, nhưng mà cảnh sắc ở đây cũng rất đẹp quý vị. Và du khách lên chùa này cũng rất là đông. Như vậy bắt đầu từ vị hòa thượng Thích Thiện Sĩ, thế danh là Trịnh Tấn Phước, ngôi chùa này mang tên là Tiên Sơn Tự và giữ cho đến ngày nay. Và sau hòa thượng Thích Thiện Sĩ, ngôi chùa này được giao cho người đệ tử có tên là Cam Thị Nam, hay còn gọi là chùa của cô Hai Nàm. Và chuyện về cô Hai Nàm thì có 2 cái nguồn tư liệu như thế này.
Đây là hai nguồn tư liệu mà quý vị cần tham khảo thôi nha. Thứ nhất là vào tháng 4 năm 1948, lính Pháp đã bắt gặp ở chùa Thạch Động có lương thực và có cán bộ Việt Minh đến hội họp, cho nên là bắt giam tất cả, trong đó bắt luôn cả cô Hai Nàm. Sau này thì lính Pháp đưa cô Hai Nàm và những cán bộ Việt Minh đó ra tử hình ở ngay chỗ cầu tàu của chợ Hà Tiên. Cái nguồn tư liệu thứ hai thì kể lại rằng đó là trong chùa Thạch Động có một lễ cúng kiến, cho nên là có dự trữ thức ăn và có nhiều người tụ họp. Lính Pháp thì đi lùng bố càn quét cán bộ Việt Minh, vì trước đó thì đã có một cái vụ là sĩ quan Pháp bị phục kích chết ở vùng Thạch Động, cho nên là cả nhóm người trong chùa Thạch Động, kể cả cô Hai Nàm, đều bị bắt và sau đó là bị xử quan cho cả cô Hai Nàm. Đây là hai cái tư liệu mà chúng ta tham khảo và cần có thêm sự kiểm chứng nha quý vị. Bước qua khỏi cổng chính, đây là một cái gian thờ, trong đây khá rộng quý vị. Hai bên có cái chỗ cho du khách ngồi. Ở giữa là thờ tượng mẹ Quan Thế Âm Bồ Tát. Bên tay trái giống như là ngài Địa Tạng. Chúng ta bước thẳng ra phía sau quý vị. Ở trong đây là gió rất mát. Đi vào trong đây chúng ta mới thấy rằng ở trong đây có một cái vòm hang rất cao, rộng. May là tôi có chuẩn bị đèn led cho nên mới nhìn thấy được những cái thành và những cái vách ở trong hang động như thế này. Và người ta ước tính là có 4 cái hang động, trong đó có 3 hang là thông lên trời, một hang là thông xuống lòng đất. Và đây là một hang thông lên trời, người ta còn gọi là hang thông thiên. Tại hang này thì có một cái truyền thuyết liên quan đến chàng Thạch Sanh. Đây là nơi mà chàng Thạch Sanh thông cái sợi dây thừng xuống hang động để cứu công chúa Quỳnh Nga. Ngày trước trên miệng hang thì có một sợi dây rừng nó thòng xuống, cho nên là dựa theo cái hình dáng này người ta mới nói rằng đây là nơi mà Thạch Sanh thả cọng dây xuống để cứu công chúa Quỳnh Nga. Bên trong này gió rất là mát, đặc biệt là các cái thành vách hang động với nhiều cái hình thù rất là kỳ quái, rất là bí ẩn, rất đẹp quý vị. Nếu như một lần ghé Hà Tiên thì nên ghé Thạch Động. Đây là một điểm đến lý tưởng đó quý vị. Và trước mắt quý vị, đây là gian chính điện của ngôi chùa Tiên Sơn trong Thạch Động. Một ngôi chùa có nét cổ kính ở bên trong một hang động. Một kỳ quan rất đẹp ở Hà Tiên này. Như vậy thì hang động này nó ăn thông qua bên cái khối núi đá vôi này luôn quý vị. Hướng đông là cửa của hang động nhìn về phía thành phố Hà Tiên, còn hướng tây là nhìn ra cánh đồng ở phường Mỹ Đức, và xa hơn nữa chính là cửa khẩu Xà Xía, và bên kia là đất của Campuchia. Phía trên nóc chùa chính là cái phần hang động ăn thông ra bên trên đỉnh của khối núi đá vôi này. Bên trên tôi thấy cũng có thạch nhũ đang hình thành. Ngày hôm nay trời mưa nhưng mà chỉ có lắc rắc vài hạt nó rơi vào bên trong đây thôi. Từ vị trí này mà lên tận đỉnh ngay chỗ cái lối ánh sáng đó quý vị, nó tầm khoảng 50 mét đổ lại nữa. Rất là cao. Hai bên thành vách đó là những cái khối thạch nhũ. Rất đẹp. Đây là một nơi lý tưởng để tu hành ha, cho nên là ngày xưa thì các cái vị chân tu họ lựa những cái nơi như thế này để thiền định và tu tập. Ngôi chùa này được trùng tu lại sau này nhưng mà rất cổ kính, rất đẹp.
Nếu như ai đã từng xem cái tác phẩm điện ảnh Thạch Sanh Lý Thông chắc chắn sẽ biết đến cái bối cảnh được quay trong cái hang động này. Đó chính là cái cảnh mà Thạch Sanh chém đầu Tràng Tinh là được quay trong cái hang thạch động này đó quý vị. Một tác phẩm điện ảnh nó gắn liền với nhiều cái thế hệ tuổi thơ, rất hay, coi rất là hấp dẫn. Và câu chuyện Thạch Sanh Lý Thông thì cũng bắt nguồn từ cái vùng thạch động và núi đá dựng của Hà Tiên này. Núi đá dựng thì nơi đó có một nơi gọi là cội Hàng Gia, đó là cái ngôi nhà thờ nhỏ của Thạch Sanh. Từ đây về lại ngay chỗ núi đá dựng thì khoảng 3 km thôi. Còn hang thạch động này thì liên quan đến cái giai thoại là Thạch Sanh giết Đại Bàng Tinh để cứu công chúa. Chắc là câu chuyện cổ tích này quý vị đã quá quen thuộc rồi. Tôi chỉ nói ngắn gọn những cái chi tiết liên quan đến cái giai thoại trong cái hang thạch động này thôi. Đó là trong cái vùng này thì có một con Tràng Tinh nó trú ngụ trong cái thạch động. Và quan quân triều đình thì không có trừ diệt được. Dân chúng trong vùng thì mỗi năm phải cúng nạp một cái mạng người. Trong cái năm đó thì tới lượt Lý Thông được đưa vào bên trong để cúng nạp cho con Tràng Tinh. Nhưng mà mẹ con Lý Thông là những người gian xảo. Khi mà thấy Thạch Sanh là một người mồ côi đó, sống ở trong rừng, cho nên đã nhận Thạch Sanh làm em nuôi. Và đến cái ngày mà Lý Thông buộc phải lên cái ngôi miếu này để nộp mạng cho Tràng Tinh thì Lý Thông đã lừa Thạch Sanh, là bảo Thạch Sanh phải đi thay mình lên trên miếu quét dọn chỉ cần một đêm thôi. Nhưng thực chất là muốn lừa cho Thạch Sanh vào trong đây để nộp mạng cho Tràng Tinh. Nhưng mà Thạch Sanh vốn là người có sức khỏe, lại được học luyện võ từ nhỏ, cho nên là đi đâu chàng cũng cầm theo một cái búa. Và khi vào trong hang động này, lúc mà Thạch Sanh đang quét lá thì con Tràng Tinh đã bước ra và đánh nhau với Thạch Sanh. Tràng Tinh thì cũng rất là mạnh, nhưng mà cuối cùng cũng đã bị Thạch Sanh chém đầu. Sau khi mà chém được đầu của Tràng Tinh, Thạch Sanh mới đem cái đầu này quay trở về nhà của Lý Thông. Lúc bây giờ thì Lý Thông và mẹ đó mới bày ra một cái kế tiếp, đó là nói rằng con trăng này là do nhà vua nuôi. Nếu như mà giết con trăng này là phạm cái tội rất là nặng, cho nên bảo Thạch Sanh là phải trốn thật sâu trong rừng, khi nào tình hình yên ổn thì mới quay ra. Sau khi Thạch Sanh trốn đi, Lý Thông đã đem cái đầu con Tràng Tinh, tức là con trăng khổng lồ này, lên lãnh thưởng. Nhà vua thì ban cho chức tước, và cũng trong cái năm này thì nhà vua cũng tổ chức kén rễ cho công chúa. Khi mà công chúa đứng ở bên trên chuẩn bị quăng cái quả túc cầu cho các cái vị hoàng tử, các cái dũng sĩ ở bên dưới, chẳng may công chúa đã bị Đại Bàng Tinh nó cắp đi. Nhà vua liền ra lệnh ai mà giải cứu được công chúa thì ông sẽ gả công chúa cho, đồng thời là truyền ngôi. Và Lý Thông cũng là một trong những người được nhà vua cử đi để giải cứu công chúa Quỳnh Nga. Nhưng mà Lý Thông thừa biết rằng mình không có sức mạnh để làm cái việc đó, chỉ có Thạch Sanh mới là người có khả năng giết được Đại Bàng Tinh. Cho nên là Lý Thông đã quay trở về tìm Thạch Sanh và lừa Thạch Sanh đi giải cứu công chúa thay mình. Thời điểm mà Đại Bàng Tinh bay ngang khu vực thạch động và núi đá dựng, Thạch Sanh thì ẩn mình ở đây đã thấy được Đại Bàng Tinh rồi và đã bắn một mũi tên làm cho Đại Bàng Tinh bị thương. Và khi được Lý Thông nhờ đi giải cứu công chúa đó, lần theo dấu máu thì cuối cùng Thạch Sanh cũng tìm ra được cái hang của Đại Bàng Tinh. Cuối cùng là thòng cái dây thừng xuống để giải cứu công chúa Quỳnh Nga. Sau khi giải cứu được công chúa ở bên trong hang động, công chúa đã được kéo lên trước. Cuối cùng thì thằng Lý Thông nó đã cắt cái sợi dây thừng và nó lắp cửa hang lại, và Thạch Sanh lại mắc kẹt ở bên trong hang động này. Thạch Sanh ở trong hang động tiếp tục giải cứu được một chàng thanh niên, cuối cùng mới biết chàng là con của vua Thủy Tề. Để trả ơn cho chàng Thạch Sanh giải cứu mình, thái tử con vua Thủy Tề cũng đã mời Thạch Sanh xuống thủy cung chơi thông qua cái lối hang động đi xuống bên dưới lòng đất, cũng chính là cái hang động ăn sâu xuống lòng đất ở bên trong thạch động này. Và cái vị trí mà cửa hang động dẫn xuống thủy cung, người ta còn gọi là đường xuống âm phủ, là cái hang động đi xuống lòng đất nó nằm ở phía sau cái ngôi chùa Tiên Sơn này. Và trước mắt quý vị, đây chính là cái lối xuống âm phủ đây quý vị, cũng là cái nơi mà thái tử đã mời Thạch Sanh đi xuống thủy cung chơi. Ngày nay người ta đã xây thành một cái miệng giếng quý vị. Nãy giờ chúng ta đã xem được những hang động thông lên trời, còn đây chính là hang động thông xuống lòng đất. Người dân địa phương ngày xưa họ gọi đây là con đường đi xuống địa phủ, còn trong cái cổ tích Thạch Sanh Lý Thông nói rằng đây là con đường đi xuống cung của vua Thủy Tề. Hang động này nó rất là huyền bí,
Tương truyền từ thời mà tổng trấn Mạc Thiên Tích, ông đã cho những người lính thuộc hàng can đảm xuống thám thính cái hang động này. Những người lính khi mà đi xuống hang động, càng đi càng xa càng sâu, bên dưới có những cái luồng nước ngầm nó chảy ở bên dưới. Và đi sâu hơn nữa, những người lính này đã nghe được cái âm thanh của tiếng sóng vỗ. Họ sợ hãi quay trở lên và họ thuật lại câu chuyện này cho tổng trấn Mạc Thiên Tích nghe. Người thời xưa họ cho rằng đây là một cái hang động không đáy và nó ăn dần ra về phía biển. Sau này thì có nhiều người hiếu kỳ ở xứ Hà Tiên đó, họ đã dùng một quả dừa đánh dấu và ném xuống cái hang động này. Quả dừa này nó theo những cái mạch nước ngầm và cuối cùng người ta đã nhặt được cái quả dừa này ở phía biển của Mũi Nai của Hà Tiên, tức là cái vị trí cách đây khoảng hơn 3 km đó quý vị. Chứng tỏ rằng là cái hang động này có những cái luồng, những cái lạch nước ngầm nó ăn sâu vào trong lòng đất và nó xuyên ra ngoài phía biển. Thì đây cũng là một câu chuyện nó mang tính chất là cái lời tương truyền từ người xưa kể lại thôi nha quý vị. Nhưng mà theo tôi nghĩ đó, qua những cái video trước khi mà chúng ta khám phá những hang động của cái vùng đất Kiên Giang này, chúng ta thấy rằng là cái mực nước biển nó xâm thực tới tận cái vị trí của thạch động này luôn. Ngày xưa thì thạch động chẳng khác nào một cái hòn đảo, và cái nước biển nó là ăn luồn vào bên trong những cái khối đá vôi như thế này, nó tạo thành vô số các cái hang động và các cái dòng sông ngầm. Cho nên là cái việc mà họ thả cái quả dừa có đánh dấu vào trong thạch động và quả dừa đó nó trôi ra ngoài biển, chứng tỏ rằng là cái dưới cái tầng đất này nó có một cái dòng sông ngầm, có thể là nó đã hình thành từ rất lâu đời rồi. Theo tôi nghĩ nó cũng có một cái căn cứ về khoa học đó quý vị. Vị trí mà tôi đang đứng là cửa động phía Tây. Nhìn xa quý vị sẽ thấy được cánh đồng ở phường Mỹ Đức. Xa hơn nữa quý vị thấy một cái dãy nhà màu vàng kế bên cái trụ sống, đó chính là cái đồn biên phòng cửa khẩu Hà Tiên. Núi bên kia là núi của nước bạn Campuchia rồi đó quý vị. Ở đây thì gió nó thổi vào rất là mát. Có một con đường hẹp và nhỏ dẫn lên trên cao của vị trí hang động. Đây là hướng phía đông của hang động, và hướng này thì nhìn thẳng về phía thành phố Hà Tiên. Phía bên ngoài vòm hang có một khối thạch nhũ, và cái khối thạch nhũ này có một cái hình dạng mà theo tương truyền người ta cho rằng đây chính là cái mỏ con đại bàng, theo cái câu chuyện cổ tích Thạch Sanh Lý Thông đó quý vị. Ở vách đá phía tây nam này cũng có chữ Thạch Động. Ở bên trên có một cái cây si, nó đã bám rễ rất là chắc và nó thòng những cái rễ ở xuống bên dưới. Nhìn coi có một cái nét cổ kính rất là đẹp quý vị. Từ đây thì nhìn xuống được cái quốc lộ 80. Quý vị thấy xe chạy bên dưới đó, đi về hướng đó chính là về cửa khẩu Hà Tiên. Vị trí này khá đẹp, khá tốt. Trong cái quân sự thì người ta chọn cái vị trí như thế này để phòng thủ.
Bây giờ thì chúng ta sẽ đi vòng quanh núi Thạch Động nha quý vị, để xem rằng xung quanh núi này nó như thế nào. Bởi vì theo cái đường kính thì chỉ khoảng 50 m trở lại thôi. Tôi muốn sẵn cái chuyến đi tham quan Thạch Động này, khám phá xung quanh cái khối núi đá vôi này, liệu rằng ở cái hướng tham quan khác có phát hiện ra cái điều gì hay không ha. Thì bây giờ chúng ta sẽ đi nha quý vị. Ở đây thì có một con đường mòn bao quanh khối núi đá vôi này. Chắc có lẽ là ít người tham quan hướng này. Ngày hôm nay chúng ta sẽ khám phá cái khu vực này luôn, để cho biết được Thạch Động Hà Tiên đẹp như thế nào. Ở dưới triền thấy có một đám chuối, chắc có lẽ là các cái nhà sư ở trên chùa này họ trồng chuối để cải thiện thêm cái thực phẩm ha quý vị. Từ đây trông về bên kia thấy được cửa khẩu Hà Tiên rồi. Đi trên những cái con đường mòn này tôi sợ nhất là rắn thưa quý vị. Phía xa bên kia đó là cái hướng về Mũi Nai. Và trong cái hành trình của tôi thì tôi cũng sẽ đi về cái hướng Mũi Nai cho quý vị biết được thêm một cái thắng cảnh của Hà Tiên này luôn. Và câu chuyện về Mũi Nai thì sẽ gửi đến quý vị ở một cái video khác. Ngoài đây thì gió rất là mát. Ở đây thì chỉ là cây dại thôi quý vị. Con đường mòn này tôi nghĩ chắc chỉ có những người ở trong chùa này họ hay đi thôi. Ở bên trên đó, những cái cây si nó ăn xuyên rễ vào trong cái núi đá vôi này, tạo nên cái cảm giác nó riêu phong, nó cổ kính. Quý vị thấy ở đây người ta có mắc một cái cọng dây điện nè, nó bao quanh xung quanh núi luôn đó. Ở đây là một cái dây leo nè quý vị. Cái dây leo này người ta đã chặt đi rồi, chứ cái dây leo này có đường kính rất là lớn. Quý vị thấy cái đường kính mà cái dấu dao người ta chặt là rất là lớn. Tôi đo cái gan tôi không xi nhê gì hết. Bây giờ thì có thêm một cái cây si nó bao bọc bên ngoài cái dây leo này. Không hiểu rằng cái dây leo này nó ảnh hưởng như thế nào mà người ta chặt đi. Chắc có thể là sợ nó bò nhiều quá rồi nó tạo thành một cái rừng rậm ở bên trên thì nó không hay cho lắm. Bên trên riêu phong hết quý vị. Khối núi đá vôi này rất đẹp. Tôi phải phục cái giống cây si quý vị. Ở kẽ đá nào nó cũng sinh sống được hết á. Đất ở đây thì tương đối tốt đó, cho nên là cây cối nó cũng xanh tốt, nó phát triển rất là mượt mà. Cũng có nhiều cây đụng đỉnh ở đây. Ngay chỗ này thì tôi thấy có một hàng cây vú sữa. Những cây vú sữa này cũng thuộc hàng cổ thụ đây quý vị. Không biết là được trồng từ cái thời điểm nào. Trên thân của cây vú sữa này là có những cái giống như là các cái loại địa y chứng tỏ rằng là cái khí hậu đây nó mát mẻ, cho nên là các loại rong rêu địa y nó phát triển ở trên thân của cây vú sữa này. Không biết rằng nó có trái hay không ha, chứ những cây này thuộc hàng cổ thụ rồi. Đây là phía sau của Thạch Động đây quý vị. Những khối núi đá vôi này nó cũng có cái hình thù rất là kỳ lạ. Ở đây cũng có nhiều cái hang, cái hốc đó. Để xem là có cái hang động nào nữa hay không nha. Như vậy là cái hàng vú sữa này là do con người trồng, mà không biết rằng là trồng từ cái thời điểm nào thì mình không rõ lắm. Bên ngoài khối đá vôi nó cũng tạo ra vô số các cái hang hốc. Vị trí này tương đối bằng phẳng đây ha. Giống như cái vị trí này giống như người ta đã cừ đá ở bên thành ngoài rồi quý vị. Ngày xưa thì trong giai đoạn chiến tranh thì núi Thạch Động cũng là một cái cứ điểm phòng thủ, cho nên là người dân địa phương họ hay gọi là đồn Thạch Động đó. Trong giai đoạn chiến tranh biên giới Tây Nam thì bộ đội địa phương của Hà Tiên họ án ngữ cái vị trí này. Sau khi mà chiến tranh biên giới Tây Nam kết thúc thì Thạch Động trở thành một cái điểm tham quan du lịch. Vị trí này chỉ cách lề đường của quốc lộ 80 chỉ vài chục bước chân thôi là tới rồi. Đi xuống cái triền dốc là tới rồi. Ngay chỗ đây thì tôi phát hiện có một cái hang động nhỏ nhỏ thôi.
Không biết rằng trong hang này nó như thế nào, chắc có thể là chúng ta sẽ khám phá luôn. Quý vị chờ tôi bật đèn, chắc có thể là tôi để ba lô bên ngoài, cái lòng hang tương đối hẹp. Rồi bây giờ mình tiến vào một cái hang động ha. Thì hang động này không có ai vào trong đây đâu, bởi lý do là hang động này không có phải là cái hướng tham quan. Nhưng mà tôi thấy rằng cái kiểu xếp đá này á là có người họ vào trong đây, họ xếp đá, họ đi vào cái hang động này. Wow. Đó, ở đây hoang sơ ha. Hang động này đúng hoang sơ. Để mình bước vào mình xem coi nó có cái ngóc cách nào thoát ra nữa hay không. Wow. Đúng rồi quý vị ơi, đây là cái hang động này, không có người vào trong đây. Và ở đây còn lại dơi rất nhiều. Không khí trong này hơi nóng ẩm. Đây là cái mảnh chai này á, quý vị biết không? Cái mảnh chai này là cái kiểu dáng chai từ ngày xưa đó. Chai ngày xưa họ làm nó dày hơn đó, chứ không phải là chai kiểu ngày nay thì cái thủy tinh nó làm mỏng hơn. Đây là kiểu dáng chai của ngày xưa đó. Ở dưới đây đầy phân dơi luôn. Bên trong đó không biết họ cất giấu cái gì đó. Đi thẳng bên trong. Wow. Bên trong còn một cái hang quý vị. Để tôi đưa cái máy quay xuống tí xíu. Quý vị thấy á, cái hang tròn nhỏ. Mà hang tròn nhỏ này nó chỉ cỡ là một con chồn hoặc một con cáo thôi, nó chỉ thể chui qua được lọt thôi. Người ta thì mình không có thể nào qua được rồi. Có thể là hang này là hang rắn đó quý vị. Con rắn ở bên trong nữa. Có nghĩa là ngày xưa thì mình tin rằng là có rắn ở bên trong. Còn thời điểm này quý vị thấy thì ở đây là có dơi, với người ta cư ngụ thì không còn rắn ở đây trú ngụ ở đây đâu. Đó. Quý vị thấy hang tròn nhỏ đi sâu vào bên trong. Như vậy là tôi phán đoán hơi sai lầm một tí xíu. Hang động này nó ăn sâu vào nữa, nhưng mà cái lối vào thì nó nhỏ, chứ không phải là nó chỉ tới đây là hết đâu. Đó, những cái khối thạch nhũ nè, trên dời. Đó, đây là cái lối nhìn ra. Như vậy thì ngay chỗ thạch động vẫn còn một cái lối hang động, và tôi cũng khám phá cho quý vị xem được ha. Hang động này không phải là hướng tham quan, nhưng là mình thám hiểm thì mình sẽ cố gắng đi qua những cái hang động như thế này, tìm lại chút hoang sơ của thạch động, nó sẽ hay hơn. Đó, bây giờ đi ra bắt buộc phải mệt quý vị, tại vì cái kẹt hang nó nhỏ lắm. Wow. Và cũng liên quan đến thạch động này thì trong quyển sách Truyện tích Việt Nam do tác giả Lê Hương sưu tầm và xuất bản khoảng năm 1970 có kể về một cái câu chuyện, đó là có một cái đầu lâu trong cái hốc đá bên trong thạch động này. Đó là đầu lâu thuộc về trung sĩ người Nhật, khi mà thời điểm mà Nhật nó đánh chiếm vào Đông Dương này đó, đến cuối năm 1945, sau khi mà Pháp tái chiếm lại miền Nam đó, và lính Pháp đột xuất trong hang của thạch động thì phát hiện một cái đầu lâu được bọc trong một cái tấm vải trắng. Và truy ra cái nguồn gốc thì cho rằng cái đầu lâu này thuộc về một cái trung sĩ người Nhật, và trung sĩ này đã chết khi mà đấu kiếm với vị chỉ huy của mình. Và trung sĩ người Nhật này đã chết với cái tinh thần là samurai đó, và phần đầu của trung sĩ này đã được gói ghém và nhét vào bên hông trong cái hốc đá của thạch động này để chờ cái thời gian sau này sẽ đưa về cố quốc. Thì không biết rằng cái câu chuyện này nó thật hư như thế nào, thì cũng mang tính chất là tham khảo khi mà tìm hiểu về thạch động này. Ngay chỗ thạch động quý vị phát hiện ra một cái chùm nho quý vị ha, chùm nho rừng rất là dễ thương. Nho mùa này chưa chín đâu, tôi cũng canh cái mùa nho chín để đi đến các cái khu rừng để thu hoạch nho đó. Ở đây có dây leo rất là lớn, giống như bên kia thì không biết sao mà họ chặt cái dây leo này chết đi. Đó, ở trong có nhiều nho lắm quý vị. Đẹp chưa?
Chính những cái rễ cây bồ đề rồi những cái cây si á, nó tạo cho thạch đồng một cái vẻ đẹp hoang sơ và huyền bí quý vị. Hầu như đây là loại cây là nó bám rất là nhiều trên đá và nó rất là dễ sống. Ở đây thì phát hiện ra một cái con ốc cũng rất đẹp quý vị ha. Ốc này màu trắng. Lúc nãy là bên kia là con ốc nó màu vàng. Đây. Như vậy sau khi mà tôi tìm hiểu thêm một cái hang động bí ẩn nằm ở phía sau lưng của thạch đồng, không phải là cái hướng tham quan, đến đây thì xin phép được tạm dừng video này quý vị. Ngày hôm nay thì chúng ta đã thăm được một trong 10 Hà Tiên thập cảnh vịnh của tổng trấn Mạc Tiên Tích rồi quý vị ha. Rồi video tiếp theo là chúng ta sẽ qua khu vực núi Đá Rừng nha quý vị, bởi vì ở bên kia cũng là một trong những cảnh đẹp của xứ Hà Tiên này. Rồi xin mời tất cả quý vị, cảm ơn tất cả quý vị rất nhiều. Xin hẹn gặp lại quý vị ở một câu chuyện tiếp theo.